người định cư Israel đốt xe ở ngoại ô Ramallah. Cư dân cho biết, người định cư Do Thái đã đốt 20 chiếc xe trong một cuộc tấn công vào tài sản của người Palestine ở ngoại ô Ramallah vào thứ Hai. Cư dân cho biết, trong một trong những cuộc đột kích táo bạo nhất của họ cho đến nay tại khu vực đóng vai trò là trụ sở chính quyền của người Palestine ở bờ Tây bị chiếm đóng, khoảng một chục kẻ tấn công, đeo mặt nạ và mang theo bom xăng, đã nhắm vào khu vực Al-Bayre, giáp với Ramallah, vào khoảng 3 giờ sáng, 0100 GMT, đốt cháy những chiếc xe chỉ trong vài phút. Họ cho biết, cư dân Ihab Al-Jaben cho biết anh đã hét vào mặt những người định cư nhưng họ vẫn tiếp tục đốt xe. Khi chúng tôi xuống để cố gắng dập lửa, họ bắt đầu bắn vào chúng tôi, anh nói. Mặt tiền của một tòa nhà dân cư bị cháy đen do những chiếc xe đổ bên ngoài bị đốt cháy. Người phát ngôn của cảnh sát Israel cho biết trong một tuyên bố rằng cảnh sát Israel và cơ quan an ninh Shin Bet đang điều tra sau khi nhận được báo cáo rằng một số xe của người Palestine đã bị đốt cháy. Bạo lực của người định cư Do Thái chống lại cộng đồng người Palestine ở bờ Tây đã bị lên án trên toàn thế giới và dẫn đến lệnh trừng phạt đối với những người định cư bạo lực của một số chính phủ, đặc biệt là Hoa Kỳ, nơi đã thúc giục Israel hành động nhiều hơn để ngăn chặn các cuộc tấn công. Chính quyền Palestine, có trụ sở tại Ramallah, đã lên án về cuộc tấn công tàn bạo của lực lượng dân quân định cư. Bộ Ngoại giao của họ đã kêu gọi các lệnh trừng phạt toàn diện nhắm vào toàn bộ hệ thống định cư thuộc địa. Quan chức Hamas Abdul Rahman Sadiq cho biết cuộc tấn công này đại diện cho sự leo thang của những người định cư và đòi hỏi tăng cường đối đầu với những tội ác này. Một tuyên bố của nhóm Palestine cho biết, bạo lực của người định cư trở nên tệ hơn trong chiến tranh Gaza. Israel đã định cư ở bờ Tây kể từ khi chiếm được nơi này trong cuộc chiến tranh Trung Đông năm 1967. Người Palestine cho biết các khu định cư đã làm suy yếu triển vọng thành lập một nhà nước Palestine ở bờ Tây và dải Gaza với Đông Jerusalem là thủ đô. Israel coi bờ Tây là Judea và Samaria trong Kinh Thánh, và những người định cư viện dẫn mối liên hệ trong Kinh Thánh với vùng đất này. Bạo lực của người định cư đã gia tăng trước khi chiến tranh Gaza nổ ra và trở nên tồi tệ hơn kể từ khi cuộc xung đột bắt đầu cách đây hơn một năm. Trong một cuộc phỏng vấn với Reuters tuần trước, một nhà lãnh đạo của cộng đồng người định cư đã bày tỏ sự tin tưởng rằng Donald Trump, nếu ông thắng cử tổng thống Hoa Kỳ, sẽ dỡ bỏ những gì mà những người định cư coi là lệnh trừng phạt bất hợp pháp áp đặt đối với các cuộc tấn công vào người Palestine. Hầu hết các quốc gia đều coi các khu định cư là bất hợp pháp theo luật pháp quốc tế. Vào năm 2019, chính quyền Trung khi đó đã từ bỏ lập trường lâu nay của Hoa Kỳ rằng các khu định cư là bất hợp pháp trước khi nó được Tổng thống Joe Biden khôi phục.